Chào các bạn, hôm nay mình tiếp tục nói về vấn đề giảm cân. Như mình đã nói, để thực hiện giảm cân chúng ta phải bắt đầu từ việc thay đổi cách ăn uống. Chúng ta cần nhai kỹ, cần nhịn ăn gián đoạn và thay gạo trắng bằng gạo lứt. Nhưng vấn đề quan trọng nhất là chúng ta phải ăn ít lại. Có một cách ăn để chúng ta ăn nhiều mà vẫn không tăng cân, đó là hãy ăn nhiều rau. Tất nhiên là chúng ta cần làm cho cái bữa ăn của mình phong phú hơn bằng những cái món rau trộn khác nhau. Chúng ta có rất nhiều món rau trộn và chúng ta cố gắng chỉ dùng những cái món sốt đơn giản. Nếu mà các bạn chưa quen thì chúng ta chỉ cần tăng cường với một ít cá, tép con hoặc là trứng cho nó có hương vị. Mình không khuyến khích các bạn trộn với thịt hay là xúc xích dăm bông gì hết. Và chỉ như thế là đủ. Mình có thể ăn cả thau rau mà không thấy ngán. Và các bạn biết không, có một cái món rau trộn mà rất tốt cho những cái người mà bị tiểu đường hay là cần giảm cân, đó là món mướp đắng, tức là khổ qua trộn. Mình ăn không hề thấy đắng, các bạn thử xem. Trước khi giảm cân thì chúng ta cũng cần phải thải độc cơ thể. Có nhiều cách thải độc. Mình chỉ giới thiệu 3 cách đơn giản nhất. Thứ nhất, thải độc bằng nước muối ấm vào sáng sớm. Pha một muỗng muối với 500ml nước ấm sao cho có vị như là canh mà nêm hơi cứng, một tí là được. Chúng ta dùng muối hầm hoặc muối hồng, không dùng muối tinh chế. Chúng ta uống một mạch hoặc là nếu khó thì chúng ta có thể chia làm 2 lần. Sau đó chúng ta uống thêm 500ml nước ấm không muối. Có thể uống từ từ. Chú ý lắng nghe cơ thể. Thận trọng nếu bị thận yếu hoặc là huyết áp cao. Nó sẽ giúp chúng ta đi vệ sinh dễ dàng hơn, tống được những ứ động trong đường ruột. Cách thải độc thứ hai là chúng ta uống một ly bột sắn dây sống ấm vào buổi sáng trước khi ăn. Có thể cho một chút đường và giọt chanh. Ngoài tác dụng thải độc, nó còn tốt cho các bệnh về dạ dày, đường ruột và nhất là trường hợp chúng ta đã có một đêm nhịn ăn thì đây là một cái bước bổ sung cần thiết. Việc uống thường xuyên sẽ giúp cải thiện làn da. Cách thải độc thứ ba, làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Đây là giải pháp hàng đầu trong thải độc chữa bệnh. Mình mong là các bạn hãy xem kỹ lại clip giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết mình đã có đưa lên để thấy rõ tầm quan trọng của giảng thuật này. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu tiến hành các bước giảm cân. Thì trước khi thực hiện bao giờ chúng ta cũng nên uống một ly nước ấm. Bước đầu tiên sẽ là cào đầu. Thì bình thường để chữa bệnh nếu chúng ta cào 50 cho đến 100 cái thì đối với cái giảm cân này chúng ta cào tích cực hơn. Chúng ta cào 300, 400 cái, cũng khoảng 5 phút thôi. Và các bạn biết là cái việc cào đầu này nó sẽ còn giúp cho chúng ta chống rụng tóc, chống bạc tóc, do đó các bạn nên tích cực cào. Mình cũng nhân đây mình cũng muốn nói với các bạn á, là ngay cả cái 12 động tác xoa mặt mà mình vẫn hay đề nghị với các bạn là làm vào mỗi sáng á, cũng như là quay cổ tay hay gạch mặt, thì mỗi cái giảng thuật như vậy nó đều có tác dụng giảm cân nếu mà chúng ta làm tích cực, làm đủ. Thì bước thứ hai sẽ là làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết.
Bước thứ ba là làm ngũ hành tương sinh. Thì cả 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết cũng như ngũ hành tương sinh mình đều đã có video chia sẻ rồi. Thì mình mong là các bạn hãy xem lại để chúng ta bớt được một cái số thời gian phải trình bày ngày hôm nay. Bước thứ tư là chúng ta sẽ làm trục thấp. Thì đối với các bạn bị béo phì, bị tăng cân thì cơ thể đang bị ứ trệ lượng nước, lượng mỡ rất là âm hàn, do đó chúng ta cần trục thấp. Thì để trục thấp thì chúng ta sẽ tiến hành đường thứ nhất từ giữa trán, chúng ta kéo xuống tới mép môi trên 10 đường cho đến 30 đường tùy theo cơ thể. Nếu chúng ta làm 10 đường chưa đủ nóng thì chúng ta sẽ làm 20 đường, 30 đường. Đường thứ hai chúng ta sẽ làm dọc theo đường thứ nhất, có nghĩa là đường thứ nhất mở rộng ra hai bên, chúng ta kéo bên trái trước, bên phải sau. Đường thứ ba, hai bên cánh mũi kéo xuống mép miệng. Bên trái trước, bên phải sau. Đường thứ tư, từ dưới chân mũi chúng ta kéo xuống tới mép môi trên. Đường thứ năm, từ mép miệng chúng ta kéo theo bờ môi dưới, cong theo và xuống đến ụ cằm. Bên trái trước, bên phải sau. Cuối cùng chúng ta sẽ kéo nhanh từ môi dưới kéo xuống đến ụ cằm. Tất cả các đường chúng ta đều hướng từ trên xuống và chúng ta sẽ làm từ 10 đường cho đến 30 đường tùy theo nhu cầu cơ thể. Thì đối với những bạn mà cân nặng không có cao á, tức là các bạn cân nặng bình thường hoặc là các bạn ốm rồi, thì các bạn không nên làm cái bộ trục thấp này. Bộ trục thấp này á, mình học được từ cô Nguyễn Thị Quốc Khánh, là em dâu của thầy tổ Bùi Quốc Châu. Thì cô cũng vận dụng từ cái bộ trục thấp của thầy. Thì đây là một cái cách làm rất là đơn giản và dễ nhớ. Sau khi làm bộ trục thấp thì chúng ta lại tiếp tục sử dụng cây cào. Chúng ta sẽ cào các ngón tay, mỗi ngón tay đồng ứng với một cơ thể. Chúng ta sẽ cào từ phần bụng tay, đây là tương ứng với phần bụng, chúng ta cào xuống cũng 10 đường cho đến 30 đường. Đối với ngón cái thì đây là phần bụng. Và sau đó chúng ta nắm bàn tay lại và chúng ta sẽ cào ở phần bụng tay, cũng cào xuống. Sau đó chúng ta sẽ dùng lăn khắp mặt. Thì chúng ta có dụng cụ nào chúng ta sử dụng dụng cụ đó. Mình thì thường sử dụng cái cây lăn mụn này vì nó đỡ cho mình cái thời gian thực hiện. Chúng ta lăn khắp mặt, nó sẽ có tác dụng giảm cân toàn thân. Mình hẹn với các bạn ở video phần 3. Mình sẽ nói về cách lăn để giúp chúng ta giảm mỡ bụng.
Hôm nay mình chỉ hướng dẫn là chúng ta giảm béo toàn thân. Sau khi mà lăn thì chúng ta sẽ hơ. Và các bạn biết là mỗi cái đồ hình của diện chuẩn nó vốn đa phương, đa chiều. Một cái bộ phận nó có thể là phản chiếu của nhiều cái cơ quan. Một cái vị trí này nó có thể là phản chiếu của nhiều cái cơ quan khác của cơ thể. Ví dụ như chúng ta hơ lo tai thì lo tai nó vừa là phản chiếu ngoại vi cơ thể, vừa là phản chiếu nội tạng, do đó nó sẽ có tác dụng làm giảm cân toàn thân. Chúng ta hơ thành nhiều đường từ trên xuống, hơ sát chân tay, rồi đến giữa tay, rồi ngoài vành tay. Nó sẽ giúp giảm cân toàn thân. Sau đó chúng ta sẽ hơ huyệt số 0. Các bạn nhớ làm cả hai bên. Chúng ta hơ huyệt số 0 nó giúp cho chúng ta giảm được cái cảm giác thèm ăn. Rồi sau khi hơ lo tai, chúng ta cũng có thể hơ miệng từ bên phải sang bên trái. Và chúng ta cũng hơ vùng bụng tay cũng theo chiều đi xuống. Chúng ta nắm tay lại và hơ từ trên xuống phần bụng tay. Tất nhiên là để giảm cân chúng ta quan tâm đến vùng bụng thì chúng ta nên hơ trực tiếp vào vùng bụng. Sau khi hơ, chúng ta sẽ bấm bộ huyệt. Thì có nhiều bộ huyệt. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cái bộ huyệt tương đối rộng, gồm các huyệt. Thứ nhất, huyệt 124. Đây là đường giữa trán. Huyệt 124 là giao điểm từ mé ngoài tròng đen con mắt kéo lên với cái đường giữa trán. Bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 34, đầu mày chết lên. Bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 26, giữa hai đầu mày. Kế tiếp là huyệt 61, ngay hốc mũi, bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 74, trung điểm của vòng cong cánh mũi. Bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 64, ngay chân cánh mũi, bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 50, chân mũi kéo ra và giữa tròng đen con mắt kéo xuống. Kế tiếp là huyệt 41, nằm kế huyệt 50, mé ngoài tròng đen con mắt kéo xuống. Huyệt 41 và huyệt 50 đều là huyệt gan, chỉ có ở bên phải. Kế tiếp là huyệt 17, mép miệng kéo lên, tiếp xúc với cái đường ngang nhân trung. Bên trái, bên phải. Kế tiếp là huyệt 29, mép miệng kéo ra một tí. Bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 85, mép miệng kéo xuống, môi dưới kéo ra. Bên trái, bên phải. Kế đến là huyệt 87, nằm trên cái trục giữa của mặt và đỉnh cao của ù cầm. Cuối cùng là huyệt số 0, bên trái, bên phải. Chúng ta sẽ làm theo kỹ thuật xoay 30 vòng, hoặc chúng ta sẽ ấn nhúng 3 cái. Sau khi mà ấn xong bộ huyệt thì chúng ta có thể dán cao salon bass. Cái bước cuối cùng là chúng ta sẽ lăn trực tiếp. Thì chúng ta có thường chúng ta sẽ sử dụng cái lăn đinh trước, vì cái lăn đinh nó sẽ có tác dụng làm mềm, làm tan những cái đối với các bạn mà cái vùng mỡ
dưới da á, nó cứng thì chúng ta sẽ lăn đến khi nào mềm, chúng ta cảm giác nó mềm thì chúng ta sẽ tiếp tục dùng cây lăn gai, lăn sừng, chúng ta lăn. Mình hẹn với các bạn lần sau thì mình sẽ hướng dẫn cụ thể hơn về cái cách lăn ở cái video mà hướng dẫn về tan mỡ bụng. Thì đối với mỡ toàn thân thì chúng ta không chỉ lăn ở vùng bụng mà chúng ta có thể lăn ở vùng đùi hoặc là vùng cánh tay chẳng hạn. Mình muốn nhắc lại với các bạn á, là mỗi một cái bước mà mình vừa hướng dẫn các bạn á, thì nó đều có một cái giá trị làm giảm cân. Do vậy chúng ta không nhất thiết phải làm tất cả cùng một lúc. Chúng ta có thể thực hiện một lần 2 cho đến 3 bước và cố gắng duy trì những cái bước cơ bản, thí dụ như 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, ngũ hành tương sinh hay là cào đầu, trục thấp á, thì mỗi ngày chúng ta vẫn duy trì. Còn các bước kia thì các bạn cũng làm chia ra trong ngày, lúc nào cảm thấy tiện lợi làm cái nào thì các bạn làm. Càng tích cực làm thì chúng ta càng nhanh giảm mỡ bụng. Và có nhiều bạn á chỉ thích hơ, và các bạn hơ sau một lần thực hiện á, các bạn đã có thể giảm 1 cho đến 2 cm. Và có bạn thì không thích hơ, các bạn chỉ lăn thôi. Thì mỗi sau khi làm như vậy các bạn cũng giảm được 1-2 cm. Thì các bạn hãy thử thực hiện. Mình nói là ngay cả với khi chúng ta không chịu khó làm những cái bước mà mình vừa giới thiệu, thì chỉ với cái cách ăn, thay đổi cách ăn và như phần 1 mình đã trình bày á, thì chúng ta cũng đã có thể giảm được cân của mình rồi. Do đó mà mình mong là các bạn sẽ tích cực hơn với cơ thể của mình. Và mình hẹn với các bạn ở video phần 3, mình sẽ nói kỹ hơn về phần giảm mỡ bụng. Chúc các bạn sẽ thành công với những cái nỗ lực của mình. Chúc các bạn vui vẻ, hẹn gặp lại.